Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 20, sau khi Vương Lâm mua được linh lô cấp 5, anh ấy đã bị đám người của đấu tả phái truy đuổi rất ác liệt. Lúc này, trước sự truy đuổi giáo giết của đám người kia, Vương Lâm chỉ biết bỏ chạy mà thôi. Thế nhưng, bọn người kia lại không tha cho anh ấy. Bởi vậy, sau khi chạy gần tới hang động, Vương Lâm liều mình phóng ra hàng loạt băng tiễn về phía đối thủ phía sau. Ngay lập tức, băng tiễn như tia chớp đã lấy mạng một gã trưởng lão của đấu tả phái. Thế nhưng ở phía sau lại xuất hiện thêm 5 tên trưởng lão tiếp viện. Thấy một tên bị Vương Lâm lấy mạng, người dẫn đầu đám người kia thanh âm vang lên nói: "Tiểu bối, lão phu muốn xem ngươi có thể chạy đi đến đâu, lấy mạng trưởng lão của đấu tả phái, cho dù là chân trời góc biển, ngươi cũng không có đường sống." Dứt lời, đám người kia liền phóng nhanh về phía trước. Sau đó, bàn tay huyễn hóa, công kích giống như ấn ký liền đánh về phía Vương Lâm. Đáng tiếc, toàn bộ đều bị anh ấy tránh né. Cuối cùng, nhân cơ hội đám người kia truy đuổi không sát, Vương Lâm liền tăng tốc, sau đó biến mất vào sâu bên trong hang động. Cảm nhận được có người tới, Lý Mộ Uyển liền hớt hải chạy ra thì thấy Vương Lâm trọng thương, bởi vậy nàng cũng liền chạy ra đỡ lấy anh ấy. Thế nhưng ở bên ngoài, đám người kia cũng đã tìm thấy vị trí của hang động. Vừa đi vào, bọn họ liền phát hiện nơi này bị bao phủ bởi trận pháp. Rất nhanh, sau một hồi bàn bạc, một tên trưởng lão đã liền hành động. Trong tay hắn ta, một khối lập phương hóa khổng lồ liền ập xuống. Thế nhưng, ngay khi thứ này đánh vào trận pháp, ở bên trong màn chắn, một con dao long đã lập tức xuất hiện mạnh mẽ chống trả lại khối lập phương kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ rung động 9 tầng trời bạo phát, kinh khí lan tỏa ra khắp nơi này, khiến mọi người không khỏi kinh hãi. Cảm nhận nguy hiểm, hai người Vương Lâm cùng Lý Mộ Uyển nhanh chóng đi vào bên trong. Nhìn Lý Mộ Uyển, thanh âm Vương Lâm vang lên nói: "Đây là đan lô cấp 5, dùng tốc độ nhanh nhất trong một ngày phải luyện chế được Thiên Ly đan." "Sư huynh, cái này, bọn họ truy sát ngươi, có phải vì cái này không?" "Không phải, đi luyện đan đi." Dứt lời, Vương Lâm lảo đảo đi vào mật thất, sau đó ngồi xuống bắt đầu chữa trị vết thương. Nhất thời, nơi anh ấy ngồi, một vòng xoáy liền xuất hiện. Sau đó, Vương Lâm nhắm mắt dưỡng thần, anh ấy cứ thế ngồi tĩnh tọa. Còn Lý Mộ Uyển cảm nhận được rung động từ bên ngoài, nàng sợ hãi vô cùng. Thế nhưng, nghe theo lời Vương Lâm, nàng rất nhanh đã bắt tay vào luyện đan. Cứ thế, nàng tập trung tinh thần vào đan lô ở trước mặt. Theo thời gian trôi qua, bên ngoài những trận rung động càng lúc càng mãnh liệt, còn bên trong, trên trán Lý Mộ Uyển mồ hôi đã ướt lạnh. Phía xa kia, Vương Lâm mặc dù đang cố gắng trị thương, thế nhưng anh ấy vẫn luôn để ý tới Lý Mộ Uyển bên ngoài. Sau một hồi, Lý Mộ Uyển đột nhiên giật mình ngã lăn, nàng đã luyện chế thất bại. Giờ khắc này, nước mắt trên đôi mắt nàng chỉ trực trào ra. Cố gắng bình tĩnh lại, nàng liền lấy ra ma huyết đằng ra luyện chế thêm lần nữa. Chỉ sau thời gian ngắn ngủi, nàng cuối cùng cũng thành công. Rất nhanh, Lý Mộ Uyển đã liền chạy lại đưa cho Vương Lâm một viên Thiên Ly đan. Sau đó, thanh âm vang lên nói: "Đây là Thiên Ly đan được luyện chế từ ma huyết đằng, hiệu quả hơi giảm xuống, ngươi sử dụng nó đi." Thế vậy, Vương Lâm liền nhận lấy nó, sau đó liền cho vào trong miệng. Tiếp theo, lấy ra dịch thể và uống nó, anh ấy lập tức bắt tay vào trùng kích kết đăng kỳ. Thấy Vương Lâm bắt đầu quá trình trùng kích, Lý Mộ Uyển nhanh chóng chạy ra ngoài, nàng liền dùng hết sức gia cố cho trận pháp. Nhìn thấy những nhân xinh đẹp trước mắt, đám người kia liền tỏ vẻ thèm thuồng. Ngay lập tức, bọn họ liền bàn nhau việc phân chia miếng mồi ngon này. Cuối cùng, sau một hồi liên tục công kích, đám người kia cũng phá được trận pháp. Nhất thời, giữa không trung, một vòng tròn liền hiện ra. Sau đó, nó liền phóng công kích như mưa tên về phía Lý Mộ Uyển. Bởi vậy, nàng phải liên tục chống đỡ. Trên tay, phi kiếm không ngừng đánh ra. Suýt chút nữa, một mũi tên đã xuyên trúng cơ thể nàng. Tuy vậy, Lý Mộ Uyển vẫn kiên cường chống đỡ kéo dài thời gian cho Vương Lâm. Còn ở trong động, Vương Lâm lúc này vẫn đang cố gắng đột phá. Bên trong cơ thể anh ấy, từng luồng năng lượng vẫn đang không ngừng dao động. Bên ngoài, Lý Mộ Uyển sau một thời gian chống cự cũng dần suy kiệt. Bất chợt, nàng bị một đạo công kích đánh trúng khiến cả người ngã lăn ra đất. Thế vậy, một tên mặt háo sắc nói: "Tiểu nương tử, từ nay về sau trong những người hầu hạ lão phu, người chính là lô đỉnh của ta." Dứt lời, hắn ta liền hăm hở điều khiển toàn bộ vũ khí lao về phía trước, thân hình cũng liền phóng theo sau. Thế vậy, Lý Mộ Uyển nhắm mắt lại, nước mắt tuôn rơi, nàng quyết định tự đoạn tâm mạch để không bị làm nhục. Thế nhưng đúng vào lúc này, bên trong hang động, một thanh phi kiếm như tia điện xoẹt qua, nháy mắt đã lấy mạng gã lùn béo ú. Sau đó, thanh âm Vương Lâm vang lên nói: "Từ giờ, ta chính là đệ nhất nhân dưới Khuyên Anh Kỳ, tất cả các ngươi đều phải bỏ mạng." Dứt lời, thân ảnh Vương Lâm lạnh lùng từ trong hang đi ra. Tiếp theo, diễn biến của tập 21 sẽ còn vô cùng hấp dẫn, theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé!